Xin kính chào quý cô chú, anh chị và các bạn rất thân mến. Món xôi gà nấu theo cách truyền thống. Đùi gà để dành tặng ông quý bà. Và em cũng đã thay đổi một số các nguyên liệu cũng là gia vị, cho thêm nấm hương vào để cái món xôi gà nó thêm phần đậm đà, thơm ngon và nhìn nó đẹp mắt hơn. Cuối cùng thì cho lên đây một ít hành phi nữa cho thơm. Thì cái nồi xôi ngày hôm nay em nấu 1 kg nếp. Nếp thì cứ vo sạch, sau đó thì ngâm nước, ngâm ít nhất là 4 tiếng. Thì nó dao động từ 4 đến 8 tiếng, 10 tiếng vẫn được, chẳng sao. Nhưng mà nếu như mà gấp thì quý cô chú có thể ngâm 1 tiếng và nấu vẫn được, nhưng với điều kiện là nếp mới nha, nếp cũ thì chúng ta cần phải nấu ngâm lâu hơn. Thì đây là 1 kg nếp đã được rửa sạch và ngâm 4 tiếng để ráo rồi nè. Nó phải thật sự ráo thì cái xôi mình nấu nó mới ngon nha. Và 1 kg nếp thì em cho vào đây 1,5 muỗng cà phê muối là 8 gram. Thì không có cân thì quý cô chú có thể dùng cái muỗng cà phê mình múc 1 muỗng hơi vung vung một chút xíu là được. Với cái lượng này là cái vừa ăn luôn á. Chúng ta sẽ xóc đều lên nha. Và bây giờ thì cho vào trong nồi nấu. Nước cũng đã chuẩn bị sôi rồi. Cái nếp khi mà cho vào nồi thì mình đổ khẽ thôi, để cho cái nếp nó xốp á, mình nấu xôi nó có cái chỗ để nó đi hơi lên á, nó sẽ dễ chín hơn. Và cũng xin lưu ý quý cô bác một điều rất là đơn giản nhưng mà không kém phần quan trọng trong cái việc nấu xôi, là cái nước để mà mình làm cho cái nồi xôi nó chín nè, nó phải nhiều nha, nhưng đừng có quá nhiều, nó sẽ làm cho nhão xôi. Nói về cái lửa lớn á, thì em cũng đã chia sẻ rất nhiều ở trong các cái clip nấu xôi rồi, nhưng mà em cũng đang nghi ngờ là quý cô bác chưa có nắm rõ được như thế nào gọi là lớn, bởi vì nó còn phụ thuộc vào cái bếp của quý cô bác nữa. Thì em có một cô cũng lớn tuổi và cô nấu ăn rất là giỏi, cũng là fan ở trên kênh YouTube thôi. Cô cũng coi các cái món ăn em nấu rồi cô quý mến và cô đến nhà chơi. Thì cũng chia sẻ về cái việc nấu xôi. Cô bảo là sao cô nấu mà xôi nó cứ bị nhão. Và em mới nói về cái lửa lớn thì dẫn cô ra cái bếp, bật lên cho cô coi. Thì cô nói chu cha vậy là cái bếp nhà con lửa lớn quá rồi, còn cái bếp của nhà cô thì nó lại quá nhỏ, mà cô khi nó sôi cô lại còn vặn bớt lửa lại nữa. Thì đấy chính là những cái nguyên do tại sao mà làm cho xôi của chúng ta nấu lên nó không có ngon, nó bị nhão là vậy. Cái lửa lớn này nó làm cho cái hơi nó đẩy mạnh lên, nó sẽ thoát ra ngoài, nó không có bị nằm lại ở trong cái nồi. Em nấu thì em không có để khăn đâu, mà cái xôi vẫn ráo là vì lý do này. Mình để lửa lớn thì cái hơi nó luôn luôn là phì ra xung quanh và nó thoát ra ngoài. Thỉnh thoảng thì mình sẽ nhấc cái nắp nồi mình rũ ra thôi, nhưng mà cũng không có làm thường xuyên đâu. Thì cũng xin lưu ý thêm để quý cô bác nấu được những cái nồi xôi ngon hơn ha. Ở đây em có một con gà nhưng em chỉ có hấp một nửa con thôi. Vâng, ở đây là nửa con gà và thêm phần ức này nữa là 1 kg thịt, đúng đó. Thì chúng ta sẽ ra cái thịt gà này thành từng phần để cho nó nhỏ, mình cho vào trong cái nồi cho nó dễ chín á. Nồi xôi nấu được 20 phút, bây giờ nó đã chín rồi, các bạn xới xôi lên nha. Xới lên rồi chúng ta cũng cho thịt gà vào. Thì đến khi mà xôi chín rền ăn được á, là cái thịt gà này nó cũng chín luôn. Đấy, để vô là chúng ta sẽ đậy nắp và nấu tiếp 30 phút nữa.
Thưa cô bác, lúc này á, nó đã được 30 phút nữa rồi nè, thì cả xôi cũng như là thịt gà đã đều chín hết rồi nè. Chúng ta sẽ lấy cái thịt gà này ra. Và bây giờ thì sẽ xới xôi lên luôn nha. Thì lúc này xôi nó đã chín hoàn toàn rồi, cô bác xới đều lên và chúng ta tắt bếp đi. Trong khi mà chờ xé gà ra thì cô bác hé cái nắp nồi xôi lên tí xíu để cho cái xôi nó không có bị nhão. Mình hé trong vòng 10-15 phút xé gà xong rồi thì cô bác đậy lại để giữ cho cái xôi nó được nóng á. Gà xé xong rồi thì bây giờ cô bác đem đi ướp nhé. Đó, những cái miếng ức và cái phần má đùi thì em xé ra như thế này rồi. Xé to hay nhỏ gì thì tùy ý cô bác ha. Cái đùi gà thì để nguyên như thế này, mình nhường ông kính bà. Và bây giờ em cho vào đây một muỗng canh hạt nêm 8g, một muỗng canh đường 15g, một muỗng cà phê tiêu 3g, một muỗng canh hành tím băm, và cho thêm vào đây một chút xíu ớt để cho nó cay cay thơm thơm. Nếu mà nhà có trẻ không ăn cay được thì chúng ta không cho vô. Chúng ta trộn cho đều lên và để ở đây để đi chuẩn bị những cái gia vị chúng ta xào thịt lên luôn. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đi xào thịt. Trước khi xào thịt mời cô chú chúng ta làm cái hành lá này để lát cho vào xôi. Cho vào đây 1/2 muỗng cà phê hạt nêm, 2/3 muỗng cà phê đường. Trộn nó lên một chút. Thì bây giờ mình cho dầu vào trong chảo mình xào thịt đã sẵn đó, mình lấy cái dầu nóng mình cho vào đây luôn cho nó tiện. Cho vào đây khoảng 60 ml dầu, 6 muỗng canh. Cho vào đây 10g tỏi băm. Tỏi vàng thơm rồi thì cho vào đây 50g nấm hương. Nấm hương thì ngâm cho mềm và rửa lại cho sạch để ráo. Xào cho nấm hương thơm lên săn lại thì chúng ta sẽ cho thịt gà vào đây. Và bây giờ cho thêm vào đây một muỗng canh nước tương, một muỗng canh tương ớt, một muỗng canh dầu hào, đồng thời cho thêm vào đây một muỗng canh dầu màu điều để cho cái thịt nó được đẹp hơn, cái màu nó đẹp hơn. Thịt gà ướp rồi xào lên, bây giờ thơm mùi nấm, thơm mùi tiêu và hành. Cho vào một chút dầu màu điều, cái miếng thịt gà nó vàng và nó sáng rất là hấp dẫn luôn nè. Sau khi lấy thịt gà ra rồi thì dùng cái chảo này chúng ta sẽ làm một ít nước sốt. Đây là cái chén nước mà trong nấm á, nấm hương cô bác cứ rửa sạch đi, rồi sau đó mình cái nước cuối cùng á vắt cái nấm cho ráo đi thì nó sẽ ra cái nước này. Ra được bao nhiêu thì chúng ta lấy bấy nhiêu, và cô bác cho thêm cái nước lọc vào đây để cho nó được một chén nè.
Tiếp theo thì cô bác sẽ cho vào đây 2 muỗng canh dầu hào 30g, 2 muỗng canh tương ớt 30g, 1 muỗng canh nước tương hương Việt 20g, cái này hơn muỗng canh á, 1,5 muỗng canh đường 25g, và 1 muỗng cà phê hạt nêm 5g. Sau khi cho tất cả các cái gia vị vào rồi thì cô bác sẽ nấu cho nó tan luôn. Cái phần nước sốt này nấu cho sôi lên rồi, bây giờ cô bác chuẩn bị 1 muỗng cà phê bột bắp, hoặc không có bột bắp cô bác có thể dùng bột năng, cho vào một chút nước và khuấy cho tan lên nha. Sẽ cho vào trong này và cho từ từ thôi ạ, cho đến khi nào mà cô bác thấy cái độ sánh sệt mình ưng ý là được. Đặc quá thì nó không có ngon đâu. Đấy, cho chút xíu thôi là đã thấy nó sệt sệt như này là được rồi nè. Và cuối cùng thì nếu mà cô bác ăn bột ngọt thì cho vào đây 1/2 muỗng cà phê bột ngọt 2g, và chúng ta sẽ tắt bếp. Sôi nóng hổi thơm lừng. Sôi sới ra rồi thì cô bác cho một ít hành lá lên trên này nè. Hành lá, cho một chút xíu hạt nêm với lại đường vào đây á. Bây giờ cái vị nó mặn mặn ngọt ngọt, ăn ngon lắm á. Đó, thêm một cái đùi gà hấp dẫn chưa nè. Đó, những cái thịt gà xé ra cùng với lại những cái nấm cho lên trên này. Nấm hương hoặc là không nói là nấm đông cô cũng được. Cô bác mua được cái gì chúng ta làm cái đó. Thì cái này chỉ là cái phần cho thêm thôi, mình thích thì mình cho vào, không thích thì khỏi cho. Khi đã cho các topping cũng như là thịt gà lên rồi thì cô bác chan nước sốt lên đây. Nước sốt này ăn với lại xôi không cũng ngon nữa. Và cuối cùng thì cho lên đây một ít hành phi nữa cho thơm. Đùi gà để dành tặng ông quý bà. Thưa cô bác, đây là cái món xôi gà nấu theo cách truyền thống. Thì em cũng cho thêm một ít nấm hương vào đây cũng như là các cái nguyên liệu để cái món xôi gà nó thêm phần đậm đà, thơm ngon và nhìn nó đẹp mắt hơn. Và bây giờ thì mời cô bác cùng thưởng thức xôi gà với em. Miếng thịt gà rất là đậm đà và thơm, có chút hành phi, hành lá cùng với lại nấm hương nữa, tạo cho cái món xôi nó thêm đặc sắc. Xôi rất là dẻo luôn nè cô bác, mà nó không có bị nhão ha. Cái hành phi này nè, ăn nó giòn mà nó thơm lắm. Vâng thưa cô bác, vừa rồi là món xôi gà nấu theo cách truyền thống. Nhưng mà ở trong cách làm thì em có thay đổi đôi chút, có cho thêm nấm hương, có xào thịt gà cùng những cái gia vị hiện đại bây giờ nè, để món xôi gà nó thêm phần đậm đà, thơm ngon và nhìn nó đẹp mắt hơn. Chúc cho cô bác nấu món xôi gà thành công, ăn ngon với gia đình trong dịp Tết. Cảm ơn cô bác đã theo dõi và cùng đồng hành với lại kênh Món Ngon Mẹ Nấu trong suốt thời gian qua. Xin chào và hẹn gặp lại.